Cô gái có những lời thổ lộ trước khi làm lễ cưới khiến ai cũng phải bật cười. Còn chú rể vì quá hạnh phúc khi gặp đúng người. Em là chó đấy, nhưng mà giờ cũng có người chịu kêu gâu gâu vì em. Em vẫn nhớ lần đầu tiên gặp anh, em chả có ấn tượng gì với anh hết, thì anh không phải vô hội em.